Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm lòng khìa nước dừa, nhưng với một biến tấu nhìn rất gọn gàng và đẹp mắt. Phần lòng heo tạo hình vòng tròn như bánh donut, khi ăn vừa giòn vừa ngon, thêm công thức nước khìa đậm đà bảo đảm rất bắt cơm. Từng miếng lòng tròn trịa, căng mọng, óng ánh lên sắc vàng nâu đẹp mắt. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay món ăn này với mình nha. Để món ăn được hoàn hảo, các bạn nên đi chợ vào buổi sáng sớm để mua được lòng tươi mới. Khi chế biến sẽ rất dễ làm sạch và không có mùi hôi. Ở đây mình có chuẩn bị 1 kg lòng tươi. Đầu tiên mình dùng dao cắt sát mép để loại bỏ phần mỡ bèo đó các bạn. Tách sợi lòng ra thành một dải dài suôn sẻ, gọn đẹp để mình cuộn donut ha. Các bạn thao tác khéo léo, cẩn thận, đừng cắt phạm vào thành lòng nha các bạn. Mình có thể dùng một chiếc kéo bén để tách nhẹ cho dễ dàng hơn. Lưu ý là mình không nên cắt sạch 100% mà hãy chừa lại một chút chân mỡ bám vào lòng ha. Khi khìa thì chính phần mỡ này sẽ tan chảy, tạo nên độ bóng mượt và vị béo đặc trưng cho món ăn. Bây giờ mình tiến hành làm sạch nè, cho lòng vào thau cùng với 3 muỗng canh bột mì và một chút nước. Bột mì khử mùi và làm sạch rất là hiệu quả nha. Mình bóp nhẹ nhàng đều đặn và mình dùng tay tuốt dọc theo sợi lòng. Sau đó mình đem rửa lại thật sạch ha. Tiếp tục thì mình cho vào 1 muỗng canh nước mắm để bóp lòng. Nước mắm không những giúp khử mùi hiệu quả mà còn làm cho lòng thơm hơn đó. Mình bóp thêm khoảng 5 phút nữa rồi đem đi rửa lại ha. Cuối cùng mình xả nước trực tiếp vào bên trong ruột để đẩy bớt dịch thừa ra ngoài. Mình chỉ làm 1 lần thôi nha các bạn, không tuốt quá nhiều lần hay là dùng nước nóng để rửa, vì làm vậy lòng sẽ bị dai và mất đi độ béo tự nhiên đó. Sau khi làm sạch, mình cắt lòng thành những đoạn dài khoảng 20 cm. Dùng một chiếc đầu đũa gập một đầu lòng vào trong khoảng 2 cm. Sau đó đẩy cái đầu lòng bên kia vào trong phần vừa gập á, mình lòng vào nhau cho đến khi tạo thành một vòng tròn kín nha. Tiếp đến mình dùng một tăm tre nhỏ xiên qua điểm nối để giữ cố định hình dáng nha các bạn. Các bạn cứ làm tương tự như vậy cho đến khi hết phần lòng đã chuẩn bị ha. Mình chọn đoạn lòng có màu trắng hồng tươi tắn nha các bạn. Lòng tươi thì có màu hồng nhẹ và nhìn nó có độ bóng á các bạn. Trong nó mọng nước nữa. Các bạn ưu tiên những đoạn lòng dày cạnh, thân tròn đều. Khi bóp nhẹ thấy có độ đàn hồi và cảm giác bên trong rất là đầy đặn. Những đoạn này khi khìa xong sẽ rất giòn và béo. Bắt một nồi nước lên bếp nè. Cho vào 3 lát gừng và 1 nắm hành lá để tạo mùi thơm. Khi nước vừa nóng lên, không cần đợi sôi hẳn đâu nha, thì mình cho lòng vào trụng thật là nhanh. Chỉ cần thấy lòng hơi co lại là mình vớt ra liền được rồi đó các bạn. Lúc này lòng đã được cố định hình dáng chắc chắn rồi thì mình rút những cái tăm tre ra. Bây giờ mình đi khìa lòng ha. Băm nhuyễn một ít tỏi và một củ hành tím. Cho 1 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Đợi dầu nóng thì mình cho hành tỏi băm vào phi lên cho thơm. Tiếp tục mình trút lòng heo vào xào sơ cho ngấm đều hương thơm của hành tỏi. Đến đây thì mình tạm tắt bếp để cho gia vị vào nha các bạn. Mình cho vào đây 2 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt và 1 muỗng canh nước mắm. Bật bếp trở lại ở mức lửa nhỏ, đảo sơ cho gia vị hòa tan và thấm đều vào miếng lòng. Sau đó thì mình cho thêm vào đây 300ml nước dừa, sao cho ngập hết phần lòng heo nha. Mình để ở mức lửa nhỏ liu riu, rim trong khoảng 30 phút nha các bạn. Có một lưu ý nhỏ khi khìa là mình canh vừa đủ để nước sốt bám mảng đều nha. Đừng có để khô quá lòng sẽ bị cứng đó các bạn. Tuyệt đối là không để lửa lớn quá, vì khi nước dừa sệt lại sẽ dễ bị cháy nha. Mình sẽ riu lửa từ từ cho lòng thấm gia vị sâu hơn. Khi nước dừa cạn dần bắt đầu sánh lại như mạch nha và chuyển sang màu nâu cánh gián thì các bạn dùng muỗng múc nước sốt rưới liên tục lên các vòng tròn lòng này để tạo độ bóng mượt ha. Khi thấy nước sốt đã keo lại, bám đều xung quanh miếng lòng thì mình tắt bếp. Bây giờ món ăn của mình đã hoàn thành rồi. Mình gắp những khoanh lòng tròn trịa xếp ra đĩa nè. Rưới thêm phần nước sốt sệt còn lại lên trên, rắc thêm chút hành lá và chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Ôi thơm quá các bạn ơi! Mùi nước dừa khìa đặc trưng thoang thoảng. Các bạn xem nè, chỉ cần một chút biến tấu nhỏ thôi là đĩa lòng heo đã khoác lên mình một diện mạo rất là dễ thương phải không nè? Từng miếng lòng căng mọng, mang màu nâu tự nhiên từ nước dừa cực kỳ bắt mắt. Bây giờ mình cùng cắt ra và thưởng thức thôi nào.
Lòng thấm gia vị mặn ngọt vừa phải của nước dừa xiêm hòa quyện cùng hương thơm của tỏi, sả băm và ngũ vị hương. Cắn một miếng, các bạn sẽ cảm nhận ngay độ giòn sần sật của lớp vỏ bên ngoài. Tiếp đến là vị béo, bùi bùi đặc trưng của lòng non. Phần nước sốt kẹo lại, ngọt thanh, đậm đà, quyện chặt lấy từng thớ thịt. Món này các bạn ăn kèm với dưa leo, rau sống, ăn cùng với nước tương dầm ớt hoặc là nước mắm tắc chua ngọt thì hợp vô cùng. Dùng chung với cơm nóng hay là ăn với bánh mì cũng hợp luôn. Các bạn hãy trổ tài làm ngay món ăn này vào dịp cuối tuần nhé. Chúc các bạn thực hiện thành công và có một bữa ăn thật ấm áp bên người thân. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video kỳ tới. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chúng ta sẽ cùng nhau thử sức với món lòng heo khìa nước dừa. Món ngon rất kích thích vị giác từ lòng heo. Cách sơ chế ruột heo hiệu quả nhất. Từng miếng lòng heo thấm gia vị, mềm mại, hòa quyện với nước dừa béo thơm khó cưỡng. Ăn với cơm hay nhâm nhi trong tiệc đều thích. Cả nhà ai cũng sẽ xuýt xoa với thành phẩm của bạn. Cùng mình vào bếp làm ngay món lòng heo khìa nước dừa hấp dẫn này nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Ruột heo ăn rất hấp dẫn các bạn, chỉ có sơ chế tốn công một chút xíu thôi. Nếu mình chịu khó sơ chế kỹ thì món ăn sẽ thơm ngon hơn rất nhiều nha. Đầu tiên mình cho bột mì vào, nhồi bóp khoảng 5 phút. Bột sẽ cuốn đi chất xơ bám trên bề mặt ruột và bán đi mùi hôi của ruột. Nhồi xong thì mình rửa lại thật sạch với nhiều lần nước nha các bạn. Và mình lấy bớt phần mỡ bám bên trong ruột ha. Cuối cùng mình rửa lại với chanh để ruột được sạch hơn, thơm và trắng hơn các bạn nhé. Bây giờ mình trụng lòng nè, cho nước sôi vào nồi, thêm 1 muỗng cà phê muối và 2 muỗng canh giấm. Cho ruột vào trụng để ruột săn lại, dễ cắt tạo hình hơn. Trụng 1 phút là được nha. Sau đó mình vớt ra. Tiếp tục cắt ruột thành từng khúc dài khoảng 15 cm. Sau đó mình cắt lại thành khoanh nhỏ khoảng 2/3 chiều ngang của ruột rồi dừng lại, không cắt đứt luôn nha các bạn. Cắt như vậy để tạo hình đẹp mắt, đồng thời gia vị dễ thấm hơn khi khìa ha. Phần sơ chế đã xong. Tiếp theo mình cắt vài lát gừng, đập dập ra và cắt thêm 2 củ hành tím và thêm 3 cây sả mình đập dập ra như vậy ha. Cho vào cối 1 củ hành tím 20g nè, cùng với 15g tỏi, xay nhuyễn để chút nữa mình sẽ dùng đến nha. Bây giờ mình cho hết phần ruột heo đã cắt vào trong chảo. Cho gừng nè, hành tím và sả vào. Thêm 2 muỗng canh rượu trắng nữa. Mình khèo lên cho ruột bớt mùi và nó ra bớt nước á, đồng thời cũng ra bớt mỡ nữa. Xào khoảng từ 5 đến 7 phút.
Lúc này bạn nhìn thấy lượng nước trong chảo rất là nhiều. Bỏ nước này đi ha các bạn. Mình vớt ruột ra, rửa lại một lần nữa. Mình đã rửa xong rồi nè. Bước cuối là mình khìa ruột. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu, cho tỏi và hành tím vào, phi lên cho thơm. Khi nghe mùi thơm và hành tỏi hơi chuyển màu, mình cho ruột heo vào, xào đều để ruột thấm đều hành tỏi cho thơm ha. Mình xào khoảng 5 phút nha. Bây giờ thì tạm tắt bếp. Cho gia vị vào gồm có nửa muỗng canh bột nêm, mình sử dụng bột nêm gà nha các bạn. Nửa muỗng cà phê ngũ vị hương, 1/3 muỗng cà phê bột gừng, 1 muỗng cà phê bột màu điều. Có thể thay thế 1 muỗng canh màu dầu điều cũng được ha. Nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều và mình mở lửa trở lại. Đảo đều trong khoảng 5 phút cho gia vị thấm ha. Tiếp theo mình cho vào 300ml nước dừa và 300ml nước lạnh. Nước xăm xắp mặt như vậy ha các bạn. Thêm vào 2 củ hành tím và vài tép tỏi nấu chung cho thơm. Khi nước sôi thì mình đậy nắp và hạ lửa trung bình thấp, rim từ từ cho ruột mềm ha. Cứ mỗi 10 phút các bạn mở nắp và đảo đều nha. Sau 40 phút lòng đã mềm rồi các bạn, lượng nước cũng đã cạn dần. Lúc này mình không đậy nắp nữa và tiếp tục khìa, đảo đều liên tục để lòng không bị khét nha. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Nước sệt lại như vậy là được rồi nè, mình tắt bếp. Trang trí thêm ớt và rau nữa nè, nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Khi ăn mình cắt ra như thế này ha, rất dễ. Dùng kèm với rau thơm, dưa leo, đồ chua, ăn với cơm bánh mì đều rất ngon, hoặc là làm món nhắm thì càng hấp dẫn nha. Lòng hơi giòn nhẹ, màu sắc bắt mắt, vị mặn ngọt đậm đà ngon lắm, rất thơm nhờ bước sơ chế kỹ đó các bạn. Chúc các bạn làm món lòng khìa nước dừa thật ngon cho bữa cơm gia đình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.